Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh của mình nha. Và hiếm lắm mới có cái cơ hội mà có Winner X, mấy bạn gọi là cái gì, V3 đúng không? Với lại Exciter 155 đặt cạnh nhau như thế này để cho các bạn dễ dàng quan sát. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video để so sánh hai chiếc xe này với nhau, cho mấy bạn có thể đưa ra một cái sự lựa chọn khi chúng ta chuẩn bị mua xe chẳng hạn. Hoặc là bạn nào fan của Exciter thì vào xem Exciter, bạn nào fan của Winner X thì vào xem Winner. Và mình cũng tâm sự trước luôn là mình sẽ nêu ra những cái ưu điểm, những cái lợi thế của chiếc xe này mà chiếc xe kia không có. Mục đích của mình để cho các bạn đang phân vân, các bạn có thể lựa được chiếc xe mẫu mã, kiểu dáng hoặc là tính năng nào đó bạn yêu thích, chứ không phải là để mình gây quơ. Chính vì lý do đó mà mình sẽ không khuyên các bạn là nên mua bất kỳ chiếc xe nào hết, bởi vì tiền là tiền của mọi người muốn mua xe nào là quyền của mọi người. Mình chỉ nêu lên những cái ưu điểm và khuyết điểm, còn phần lựa chọn là ở các bạn nha. Thì đầu tiên các bạn có thể thấy là cụm đèn pha code của chiếc Exciter 155 nó tách biệt hoàn toàn, ở trên là chiếu gần, ở dưới là chiếu xa. Tuy nhiên bên chiếc Winner X thì đèn chiếu gần và đèn chiếu xa nó vẫn tích hợp vào một cái cụm đèn ở phía dưới bên này. Rồi, đó là khác biệt giữa hai cái cụm đèn của xe. Điểm khác biệt thứ hai là phanh của Exciter là phanh đĩa 2 piston và không được sở hữu hệ thống chống bó cứng phanh ABS giống như là Winner X. Ở chiếc Winner chỗ này có tem năng lượng luôn nè, 1,99 lít trên 100 cây. Nó đã hao hơn so với cái phiên bản đời trước. Cái lớp xe của cả hai đều có kích thước cùng với nhau là 90/80 17 inch ở cái lớp trước. Cái phụ của xe này nhìn nó lớn hơn chiếc của Exciter rồi đấy. Và tất nhiên đều là lớp không xăm. Nói cái kiểu miền Tây của chúng ta đây đó là vỏ không ruột. Và chỗ này thì nó giống Exciter 150 là nó không có cái trắng, còn 155 thì nó có cái trắng bụng ở phía dưới. Cái chỗ cát nước thì nó chống chân như nhau. Đèn xi nhan thì ở chiếc Winner đã được làm gọn lại, còn Exciter thì còn vẫn kiểu thiết kế từ trước tới giờ mình khá là ưng ý. Chiếc Exciter bữa nay mình quay là nó chạy rồi nha, mình chạy rồi cho nên nó hơi dơ, mọi người thông cảm nha. Cái logo của Honda là hình cái cánh như thế này, còn của Yamaha là 3 cái âm thoa đặt cạnh nhau. Để mình mở đèn cho mấy bạn xem nè, đèn pha code nó tập trung vào một cụm như thế này, ở phía trên là cái đèn demi nè. Rồi Exciter để mình mở lên cho mấy bạn xem hai cụm đèn ha. Exciter thì cái đèn demi của nó hình boomerang, còn pha code ở trên là đèn chiếu gần, ở dưới là chiếu xa, ở dưới này là pha ha. Đó, các bạn có thể thấy tất cả đều sử dụng đèn led trắng hết cả hai xe. Xi nhan thì tất nhiên là halogen bóng vàng, hai xe đều như nhau ở cái đèn xi nhan. Đó, kiểu xi nhan mới của Winner X nè, còn bên kiểu Exciter như thế này. Nhìn chiếc Winner thì nó nhiều góc cạnh hơn đúng không mọi người, lần này thiết kế nó nhiều góc cạnh hơn, còn Exciter thì nó vẫn thể thao, nó vẫn nam tính, mặc dù những cái nét của nó bớt ít góc cạnh hơn so với chiếc Winner đấy. Cái kèn của chiếc Exciter thì nó nằm ở cái cát nước, ở trên này là cái đầu nè, cái đầu đèn xe Exciter các bạn có thể gắn mão gắn đồ thêm, còn chỗ này sẽ có một cái hốc chứa một cái kèn ở bên trong. Kèn của Winner X thì nó nằm ở trên đầu xe luôn. Rồi các bạn có thể quan sát lại cái phần mặt trước một lần nữa ha. Này, chúng ta sẽ đi vào phía bên trong qua cái khóa trước đi ha. Thì Exciter nó có phiên bản tiêu chuẩn sử dụng khóa thường, phiên bản cao cấp và phiên bản giới hạn thì sử dụng khóa thông minh, tức là vẫn có cho các bạn lựa chọn. Bạn nào thích sử dụng khóa thường thì có khóa thường ha. Bên này sẽ có sạc điện thoại. Sạc này thì các bạn phải mua một cái tẩu sạc, còn sạc của Winner là sạc USB luôn, các bạn có thể gắn một cái cáp sạc thông thường của cái điện thoại sạc vào được. Đây, hai kiểu dáng của hai cái khóa thông minh hoàn toàn khác nhau. Thì kiểu này cũng giống như cái bếp ga hết. Cũng công tắc, mặt đồng hồ. Bên này thì bỏ công tắc đèn, xe này không có công tắc đèn thì quen thuộc thì các bạn cũng biết trước giờ rồi. Mình mở mặt đồng hồ cho các bạn xem ha. Thì mặt đồng hồ xe này thì kiểu dáng bố trí các thông số á, thì các bạn quan sát cũng khá là dễ, nhưng mà mình thích cái, không phải mình bán của mình khen mà mình thích cái kiểu của Exciter hơn. Mặt đồng hồ của nó vuông vức hơn, nó vuông vắn hơn, dễ nhìn hơn, thì mỗi người sẽ thích nha. Và xe Winner X sẽ không có cái công tắc phụ này, Exciter thì sẽ có. Phiên bản tiêu chuẩn, phiên bản cao cấp thì 150 đã có rồi. Là cái công tắc này thì bạn nào chạy mô tô sẽ biết đến cái tính năng của nó, sự cần thiết của nó như thế nào. Yên của hai xe đều thiết kế khá là solo, tức là cái cảm giác một mình, cái cảm giác nó dốc á, nó thể thao nó mẹ. Cái tính khí động học sẽ nằm ở các lỗ không gió chỗ chiếc xe này. Ở bên này thì nó đã được làm gọn lại, nhỏ lại ở trên chiếc xe Winner X nè. Nói chung là mình thấy hai cái ốp của chiếc Winner X là nó đã gọn lại so với cái phiên bản đời trước. Tuy nhiên khi đặt cạnh chiếc Exciter thì bạn vẫn thấy là nó vẫn bự hơn một tí so với chiếc Exciter, chứ không phải là nó gọn hoàn toàn giống bằng chiếc Exciter đâu nha mọi người. Nó vẫn to xác hơn một chút. Độ cao yên xe của cả hai đều bằng nhau là 795. Tuy nhiên các bạn 1m6 là các bạn có thể ngồi tới rồi á, đừng có sợ nó cao quá. Các bạn nam thì ngồi xe nào mình thấy cũng đẹp hết. Winner X cái tem của nó là tem chữa nổi như thế này,
cả chữ Winner X luôn. Còn bên Exciter 155 thì cái kiểu truyền thống là Exciter sẽ là tem dán, chữ RC sẽ là tem nổi như thế này. Đó, cái cản của xe vẫn là cái kiểu truyền thống mà mấy bạn ưa thích, còn cái cản bên này thì nó sẽ như thế này, kiểu dáng ở thể thao như vậy. Về mặt tính năng và công nghệ thì mình không nói là Exciter nó nhiều hơn Winner X hay gì đó thì tranh cãi nữa, nhưng mà để nói về kể hết những cái công nghệ ra mắt vào đầu năm Exciter thì bây giờ mình phải dành cả nửa tiếng để kể đó. Ví dụ như xích kính có phốt cao su nè, được trang bị cái bộ ly hợp nè, tăng cái khả năng bám côn và chống bó cứng bánh sau, chống trượt côn. 4 bản đồ đánh lửa, mức tiêu hao nhiên liệu của phiên bản 155 này là 2,09 lít trên 100 cây số, được áp dụng công nghệ phủ carbon kim cương nữa nè, tăng góc phun vào số lỗ phun xăng, rồi hệ thống khí nạp mới, khung sườn mới, vân vân mày. Xe Winner X thì được trang bị cái động cơ là DOHC thì nó sẽ mạnh hơn ở cái nước hậu so với EuroHC của Exciter. Tuy nhiên bên Exciter bây giờ đã có VVA cho nên là cũng không có ngại điều gì nữa. Cả hai xe đều là 6 số hết ha. Cái ống xả của chiếc Winner cũng thiết kế lại để bớt bắn vào mặt của cái người đậu phía sau, hay đùa vui là người đậu phía sau ở đèn đỏ hay bị bắn khí vào mặt, thì bây giờ cái bô xe cũng được cải thiện. Nếu so với đời cũ thì chiếc Winner X là nó vẫn giữ cái cổng động cơ cũ như là 150 nè, 4 kỳ và làm mát bằng dung dịch DOHC, 15,4 mã lực tại 9.000 vòng trên phút, mô men xoắn cực đại là 13,5 Nm tại 6.500 vòng trên phút. Còn Exciter là 17,7 mã lực tại 9.500 vòng trên phút, còn mô men xoắn cực đại là 14,4 Nm tại 8.000 vòng trên phút. Thì xe vẫn là cái kiểu EuroHC cũ thôi, vẫn là 4 thì 4 van làm mát bằng dung dịch, nhưng như mình nói lúc đầu là có VVA nên các bạn yên tâm là sẽ vận hành ok cả nước đề lẫn nước hậu. Rồi để mình mở cốp yên cho mấy bạn xem ha. Thì xe thể thao, cả hai xe đều là phiên bản côn tay thể thao cho nên là hầu như là không có cốp, không đựng được cái gì hết đâu. Và dung tích bình xăng của Winner X là 4,5 lít, còn dung tích bình xăng của Exciter là 5,4 lít. Cả hai xe đều có chế độ bảo hành là như nhau ha, vẫn là 3 năm hoặc là 30.000 cây trên toàn quốc, tùy theo điều kiện nào đến trước. Rồi đây là phần cốp yên của Exciter 155. Đó, như các bạn thấy thì nói chung là cốp mấy xe thể thao này không đựng được cái gì đâu. Cái cân nặng của Winner X là tầm khoảng 123 kg, còn ở chiếc Exciter mình đang quay là phiên bản cao cấp này là 121 kg. Về kích thước của xe thì Winner X chạy gọng cao là 2019 nhân với 727 nhân với 1104. Cái khoảng cách giữa hai trục bánh xe là 1278 và cái khoảng sáng gầm là 151. Còn ở Exciter kích thước của nó là 1975 nhân với 665 và nhân với 1085. Cái khoảng cách giữa hai trục bánh xe là 1290 và cái độ cao gầm xe là 150. Cái kích thước của cái vỏ sau, cái lớp sau thì hai xe này vẫn như là lớp trước, nó vẫn giống nhau là 120 / 70 17 inch, và tất nhiên kiểu cả hai đều là vỏ không ruột, lớp không xăm Thì nãy giờ các bạn cũng đang xem cái phần đuôi dè của xe đó, thì cả hai xe đều rất là thể thao. Và giá thành hiện tại của Exciter 155 nó sẽ rơi vào khoảng là từ 46 triệu cho đến khoảng 52-53 triệu. Nhưng có những phiên bản giới hạn vừa ra mắt thì giá nó cao. Còn ở Winner X thì mới có giá đề xuất thôi, nó cũng sẽ rơi vào khoảng từ 46 triệu cho đến là 50 triệu ngoài. Nó thì tùy theo cái khu vực tỉnh thành và các đại lý sẽ bán giá như thế nào nữa, thì đây mới chỉ là giá đề xuất thôi. Còn chọn mẫu xe nào mà bạn thích đó là sở thích của các bạn rồi, cho nên mình không hướng dư luận bất kỳ các bạn mua dòng xe nào hết. Tiền là của mấy bạn hãy lựa cái mẫu nào các bạn thật sự thích, và tính năng của nó thì như mình đã nói một cách cơ bản nhất có thể rồi. Thế bây giờ mình mời các bạn nghe tiếng máy của hai xe này một cách nhanh gọn đi. Mình chưa có thời gian để làm nhiều. Này mày có cần mày đứng gần mới mở được không vậy? Đúng rồi. 2 mét. Phanh sau của cả hai đều là phanh đĩa ha, lúc nãy mình có nói. Và hiện tại thì mình thì chỉ bán Exciter thôi, bên mình sẽ có hỗ trợ trả góp cho tất cả các dòng xe Exciter, có thể là từ trả trước là từ 20% đến 70% giá trị xe. Thủ tục thì chỉ cần chứng minh nhân dân hộ khẩu hoặc là chứng minh nhân dân bằng lái là được, từ 18 tuổi trở lên ha. Bên mình có thu xe cũ đổi xe mới cho cái dịp này luôn. Và giá xe thì mình có làm clip báo giá cho mấy bạn rồi đấy. Rồi đến đây thì video mình cũng xin kết thúc ha. Xin chào và hẹn gặp lại, bye bye ạ.